Cô chơi kia tí á cụ. Cụ phải mua chơi kia tí. Cụ lên bàn ấy, bàn nè can đi hết mà. Cụ thôi tí, cụ đem anh mua thôi tí, cụ lên lao một tí. Chơi kia quạt tí chứ. Chơi kia quạt tí. Bàn chơi vãi chưa? ไอ้ที่มันพองมันรู้มันนั่นไงกําคงที่จะจําลูกก็ไม่ซื้อเหมือนกันมันขาด